Cảm ơn quý vị đã cùng với chúng tôi trong những giây phút vừa qua với chương trình Mỗi tuần một vấn đề. Và trước khi đi vào phần cuối của chương trình, một lần nữa chúng tôi rất xúc động và cảm ơn ông Trần Nhật đã nhận lời mời của chúng tôi đến bày tỏ, chia sẻ với những kinh nghiệm vui buồn lẫn lộn trong cái cuộc hành trình gọi là tìm tự do của ông và gia đình ông. Một lần nữa chúng tôi xin gửi lời chân thành đến cảm ơn đến ông và gia đình ông trong cái việc hôm nay của ông đối với đài chúng tôi. Kính thưa quý vị, có thể nói chúng ta đã làm nhiều để nhớ đến quê hương của chúng ta, nhớ đến những người bạn đồng đội của chúng ta, nhớ đến những người kém may mắn nghèo khổ tại quê nhà. Nhưng bên cạnh đó chúng ta cũng phải nghĩ đến quê hương này là nơi đã giúp đỡ chúng ta, đã hậu đãi chúng ta, tạo chúng ta có điều kiện đời sống ngày hôm nay. Thế thưa ông, có khi nào ông nghĩ ông chỉ bị nghĩ đến Việt Nam, giúp đỡ những người bên Việt Nam làm công việc đó? Thế ông có nào nghĩ đến những cái công việc và những người ở tại cái xứ mà đã giúp đỡ ông thời gian qua không, thưa ông Trần Nhật? Dạ thưa quý vị thính giả, cố nhiên là cái đất nước mình đã cứu mang chúng ta không bao giờ quên được họ. Nhưng mà chúng ta phải làm cái gì thì tôi xin trả lời. Giả sử như 911, mỗi lần 911 tôi kêu con cái tới quyên góp, chúng tôi đóng góp gửi đi. Bão Sandy chúng tôi cũng làm như vậy và tôi gửi qua Hội Quốc học Đồng Khánh gửi tiền đi. Rồi bão Hải Yến ở Phi Luật Tân, nghe anh Trình Hội tổ chức, tôi cùng tới thời chùa Tân Thành thỉnh ý ngài và ngài về tôi cũng đồng gửi tiền để về giúp bên đó. Cũng như hội thương phía bên này của chị Hành Nhân, của anh Nguyễn Phán, từ đầu Nguyễn Phán làm tôi cũng gửi, chị Hành Nhân tôi cũng gửi năm. Những công việc ở đây mình thấy rất là mình chưa làm đủ, vì cái ân tình của họ đối với mình quá lâu. Mình ân tình là mà cũng bắt buộc mình trả, nhưng mà mình phải trả dần vào cái lương tâm mình cũng cho phép mình không trả. Thành tôi đã cố gắng làm những việc bên này. Vừa qua thì ông hay nói đến vấn đề gia đình ông với con cái của ông. Thế thì tại sao con cái của ông lại luôn luôn đứng bên cạnh ông, sát cánh với ông? Chắc ông nghĩ ở bên Mỹ này thì cũng khó khăn, con cái nó lớn rồi nó cũng có quyết định của nó sống riêng. Cái điều gì ông đã làm cho con cái ông gắn bó với những cái công việc ông luôn luôn theo đuổi như vậy, thưa ông Trần Nhật? Dạ thưa anh Trọng và tất cả quý vị thính giả, ngày đầu tiên tôi được nước Mỹ là tôi đặt cái bàn thờ trước rồi. Đó là cái biểu tượng lớn nhất. Và tôi không cấm con cả tôi nói tiếng Mỹ và nói tiếng Việt. Tôi được hướng dẫn từ lúc đó. Và đến cuối cùng là luôn luôn các cháu tôi phải đem về nhà ăn cơm để đó. Tất cả những cái chuyện làm đó gợi đầu từ lúc nhỏ. Và bây giờ thì các cháu, tôi mong mỏi các cháu một điều là đi về Việt Nam để giúp người nghèo và nhìn thực trạng của xã hội của bên đó. Thế tại sao ông có ý nghĩ là đưa các con của ông về Việt Nam, thăm Việt Nam rồi giúp đỡ? Trong lúc ông cũng biết rằng cộng đồng người Việt chúng ta luôn luôn tẩy chay, luôn luôn nói đến những cái người mà trở về Việt Nam. Tại vì chắc cùng ông biết chúng ta đã ra đi rồi tị nạn, tại sao lại trở về nơi cái lẽ nhiên chúng tôi tôn trọng ý kiến cá nhân của mọi người. Thế ông có ngại cái vấn đề cộng đồng chúng ta lên tiếng không, thưa ông? Dạ, cố nhiên là có ngại, nhưng mà mình làm với bổn phận của mình, với lương tâm của mình không tiếp tái Tết cho Cộng sản. Các con cả tôi về, tôi xin nhận mạnh anh là có 3-4 điều rất lợi. Cái điều thứ nhất là nó biết bà con thân thuộc của nó, mồ mả tổ tiên ông bà, và biết tất cả những cái phong tục tập quán. Đó là cái điều thứ nhất. Cái điều thứ hai, các cháu về là nhìn thấy những cảnh nghèo khó cùng cực, cho nên nó sinh ra từ tâm, mà khi đã có từ tâm thì nó giúp đỡ được. Cái thứ ba nữa là nó về nó thấy ngay cái thực trạng xã hội của Việt Nam. Vừa xuống xe tôi vừa chạy ra chứ được một cái số là bị cảnh sát công an chặn lại và phạt. Không lần nào không có, mà phạt không có giấy phạt, mỗi lần ít nhất 500.000, 1 triệu. Thì cái đó họ thấy đó, trăm nghe không bằng một thấy. Họ thấy đó. Cũng như các con cháu tôi, nó đầu đại học sư phạm, nó một tháng được 500 thôi, 5 triệu thôi. Nhưng mà muốn đi làm phải có 100 triệu để lo lót. Nhưng cái đó, tất cả những đứa trẻ, nếu thật trẻ đã cũng trên 30 cả rồi, thì nó hiểu được một xã hội bóc lột, một xã hội nghĩa là luôn luôn như vậy. Thì làm sao họ không được hiểu. Thế thưa ông, lại nhiên thì chúng tôi tôn trọng ý kiến cá nhân của mọi người. Mọi người có một cái quyết định sáng suốt cho công việc của mình,
với gia đình mình và cái xã hội của mình đang sống. Nhưng mà cái vấn đề chính là có khi nào cộng đồng ở đây chắc cũng quý vị cũng biết rồi, cộng đồng họ không có tán thành những cái công việc đi về Việt Nam hoặc gọi tẩy chay thế này thế nọ thế kia. Thế thì cái điều trước tiên chúng tôi muốn hỏi ông có ngại không? Dạ thưa thật sự tôi không ngại, vì lương tâm tôi không làm những cái gì. Cái ông già tôi biết việc cộng, ông già tôi đã nói luôn luôn xa lạnh việc cộng. Nhưng mà đang tôi về để cho con cả tôi thấy rõ rằng là cái xã hội Việt Nam đang thấy, chứ mình đang có thấy đâu. Anh nói cho vui chơi thôi, nhưng mà cái khó khăn nhất làm sao mấy cháu nó chịu về với chúng ta. Vâng. Thế đến bây giờ nhìn lại những cái công việc của ông làm trong cái thời gian qua, thì cái công việc nào mà ông thấy, ông cho rằng có nhiều ý nghĩa nhất này, thưa ông Trần Nhật? Thưa quý vị thính giả, công việc nào cũng có ý nghĩa, nhưng mà tôi thấy hai công việc có ý nghĩa đối với tôi là ngôi chùa làng đã đem tâm linh cho người nào, để chống chọi lại cái sự cám dỗ của xã hội và sự bất công của xã hội. Và thực lời hứa của mẹ tôi và con em chúng tôi. Cái điều thứ hai là cái chùa Dương Lâm, mặc dù chúng công tác chúng tôi nhỏ, nhưng mà đó là một cái nỗi niềm ưu tư và chúng tôi đã làm được để đem lại cho những cái người không xác không hồn đó đã được lên có một nấm mồ để cho họ khỏi than vãn. Ngày xưa trước đó đọc cái bài của Liêu Thái thì có nhiều người về báo mộng như vậy, báo cái khổ cực lắm, nhưng mà sau khi xây rồi thì không nghe nói nữa. Đó cái vấn tâm mình rất quan trọng. Mình mong mọi sao đất nước Việt Nam trong một ngày gần cái nghĩa trang biên hòa sẽ được phục hưng lại. Đó là điều chúng tôi mong muốn. Kính thưa quý vị, ông Trần Nhật nguyên là cựu sĩ quan không quân và ông là một trong những người phi công đã từng tham gia trận chiến tại Việt Nam. Ông không biết có nên xài cái chữ may mắn hay là không, nhưng định mệnh đã đưa đẩy ông vào biến cố 30 tháng 4 75. Ông cùng với 11 thành viên của gia đình ông đến định cư tại Hoa Kỳ. Đoạn đường 40 năm của ông đã hoàn thành. Và hôm nay trong chương trình Mỗi tuần một vấn đề của chúng tôi gửi đến quý vị để quý vị cùng nhớ lại cái đoạn đường có thể nói gian nan, vất vả và rất nhiều chông gai đã đến với chúng ta, nhưng chúng ta đã hoàn thành và chúng ta nhìn vào một cái tương lai mới, một cái tương lai cho con cháu của chúng ta và một tương lai của những người Việt bỏ nước ra đi sau 40 năm. Và Lido Sài Gòn TV chúng tôi có tổ chức một cái cuộc nhớ lại về những cái đoạn đường trong cuộc hành trình tìm tự do vào tháng 4 tới đây tại Camp Pendleton. Và hy vọng quý vị cùng với chúng tôi đóng góp vào một phần nào trong cái cuộc hành trình tìm tự do và đạt được ý nguyện của chúng ta như ngày hôm nay. Thế thưa ông Trần Nhật, cảm ơn ông đã chia sẻ với chúng tôi với tất cả những gì đối với cá nhân ông và gia đình ông. Nhưng có một câu hỏi mà chúng tôi cũng muốn ông chia sẻ, nhưng mà nếu ông không muốn chia sẻ thì thôi. Trong cái công việc ông làm trong cái khoảng thời gian qua, bao gồm những việc từ thiện, những việc cứu giúp những người đồng đội của ông, hoặc là những cái vấn đề khó khăn, khi ông trở về Việt Nam, ông thành thật cho chúng tôi biết, có khi nào ông gặp khó khăn của chính quyền Cộng sản Việt Nam không? Thưa quý vị thính giả, rất nhiều lần. Cái bằng chứng năm 1995 tôi về đầu tiên là ngày thứ hai đã được nhận giấy của công an dưới Thừa Thiên là kêu tôi tới để mà hỏi, nhưng mà tôi không sợ. Tôi mới gặp họ không, mà tôi được phải đâu, nghĩa là tôi về chắc chắn là các ông sẽ gọi tôi hỏi về vấn đề không gian thân tình. Mà tôi biết rằng là các anh hỏi, nhưng mà tôi vẫn về. Các bạn bè tôi khuyên không nên về, nhưng mà tôi vẫn về, vì tôi biết rằng tôi làm việc này là với cái tấm lòng tôi không mua súng đạn, tôi tiếp tế thành thử ra các ông đấy. Tôi vẫn nói như vậy để cho họ biết, rồi họ biết rằng rồi cuối cùng họ xin tiền tôi, xin để trợ giúp cái nơi khác. Tôi nói xin lỗi, tiền tôi chỉ có giới hạn, mà tôi về tôi đã giúp các nơi rồi thì tôi không có tiền để mà giúp các ông, mong các ông thông cảm, tôi không có tiền. Đấy. Thưa ông, thời gian còn lại tôi xin ông cho chúng tôi biết một cái câu rất là ngắn mà thôi. Thế những cái quyết định nào mà ông cho rằng là quyết định sáng suốt nhất trong 4 thập niên vừa qua đối với cá nhân ông và gia đình ông, thưa ông? Thưa quý vị thính giả, không có nhất nhì, mà mình phải làm từ A đến Z
tất nhiên là thì cái quyết định nào của tôi bây giờ tôi rất là mãn nguyện và hạnh phúc, từ quyết định không lãnh tiền trợ cấp, từ quyết định thành lập không gian tân định, từ quyết định thi vào chính phủ, từ quyết định về xây chùa làng, từ quyết định thanh dưỡng lão, từ các mộ và tất cả đi vùng sâu vùng xa, tất cả từ A6 Nhưng mà khởi điểm nếu ngày nay ông không được rời khỏi Việt Nam, ông còn ở lại tại Việt Nam, thì ông thấy cái quyết định nào mà sáng suốt nhất để ông nghĩ rằng là... Dạ thưa anh, quyết định sáng suốt nhất của tôi là tôi nghe lời ông già tôi nói là Việt Cộng là nham hiểm và nên sẽ đánh xa nó, cho nên tôi bằng vội vã mà chạy cho được mọi người. Nhưng mà trong cái vội vã là tìm cách chạy đó cũng có cơ duyên, cũng có số mệnh nữa. Thành thử tôi cảm ơn trời Phật, nhất là Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đã cho chúng ta một cái chỗ nên an toàn như vậy mà để được làm những cái việc mình mong muốn. Đó là cái hạnh phúc nhất của tôi. Và tôi xin mượn làn sóng này, tôi xin được cảm ơn tất cả mọi người đã hợp tác tôi trong vấn đề không gian tân tình, đặc biệt nhất tất cả các anh em mà đưa quà ở Việt Nam. Trong thời gian đó họ rất lo lắng và rất cầm cụi để lo những cái món quà tôi đưa đến. Và tôi xin đài cho phép tôi được cảm ơn bà xã tôi là người đã giúp đỡ tôi rất nhiều và đã hỗ trợ tôi rất nhiều trong những tất cả các công tác tôi làm hiện hôm nay. Cảm ơn quý vị đã cùng với chúng tôi trong những giây phút vừa qua chương trình Mỗi Tuần Một Vấn Đề. Và hôm nay chúng ta dành 1 phút im lặng để nhớ đến những người đã hy sinh trong cuộc chiến, những người đã hy sinh cho sự thành công của chúng ta, cho sự trưởng thành của cộng đồng chúng ta. Và cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình của chúng tôi và hẹn gặp lại quý vị vào tuần tới. Xin chào quý vị.